là các em đã quay trở lại với Lisa Channel và bây giờ chị sẽ bắt đầu chơi quyển sách mới luôn nhé. Đây là cô nàng búp bê của chúng ta ngày hôm nay nè, được thắt bím hai bên tóc rất là dễ thương nè. Và búp bê sau khi buổi sáng thức dậy thì chị sẽ cho búp bê đi làm vệ sinh cá nhân nè, đánh răng rửa mặt nè. Và giờ thì chị sẽ cho búp bê thay bộ đồ khác nha. Sau khi ngủ dậy chúng ta cũng cần thay một bộ đồ mới đúng không nè? Và nhà của búp bê hôm nay rất là giàu luôn nha. Có hẳn một máy chọn đồ uống ở bên trong ngôi nhà nha. Và trên bàn có được bày rất là nhiều các món ăn. Chị sẽ cho búp bê ăn món mì Ý nhé. Bây giờ chị sẽ cho búp bê vào ghế ngồi nè và sẽ bật tivi lên cho búp bê xem luôn nha. Ăn xong rồi thì búp bê sẽ ra máy nếm đồ uống mà mình sẽ uống ngay bây giờ nhé. Có lẽ là chị sẽ chọn cho búp bê một phần sữa tươi nha. Một phần sữa có vị dâu nè. Đã tới giờ búp bê phải đi ra ngoài hẹn gặp bạn bè rồi. Bây giờ chị sẽ thay cho búp bê thêm một bộ đồ khác nữa nhé, để đi ra ngoài gặp bạn bè nè. Trước đó thì búp bê sẽ cần phải tắm rửa cho sạch sẽ và thơm tho nè. Xong rồi, bây giờ búp bê sẽ chọn một bộ đồ thật là phù hợp cho buổi hẹn gặp các bạn ngày hôm nay nhé. Hẹn gặp các bạn ở ngoài công viên nên búp bê sẽ đem theo một chai nước nha. Búp bê đã chuẩn bị xong và rất là đầy đủ rồi. Bây giờ búp bê sẽ sẵn sàng đi ra ngoài hẹn gặp các bạn thôi nè. Các em thấy quyển sách của ngày hôm nay như thế nào nè? Có rất là dễ thương đúng không? Và bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm ở video tiếp theo nhé. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh nhé.